Xin kính chào quý vị, tháng 2 năm 2026, xuất khẩu tôm đạt gần 310 triệu đô la, tăng 17% so với cùng kỳ năm ngoái. Lũy kế 2 tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu tôm của Việt Nam đạt 690 triệu đô la, tăng 20% so với mức tăng 22% của tháng 1. Nhịp tăng trong tháng 2 đã chậm lại, phản ánh khá rõ yếu tố mùa vụ khi kỳ nghỉ Tết Nguyên đán làm gián đoạn một phần hoạt động chế biến giao hàng. Dù vậy, mức tăng gần 20% trong 2 tháng đầu năm nay vẫn cho thấy đơn hàng tôm của Việt Nam đang duy trì xu hướng tích cực hơn so với cùng kỳ năm trước. Trung Quốc tiếp tục là thị trường lớn nhất của xuất khẩu tôm Việt Nam. Riêng tháng 2, kim ngạch xuất khẩu sang thị trường này đạt 168 triệu đô la, tăng 131% so với cùng kỳ. Lũy kế 2 tháng đạt 298 triệu đô la, tăng 61%. Ngược lại, thị trường Mỹ giảm mạnh trong tháng 2, kim ngạch xuất khẩu tôm sang Mỹ chỉ đạt 16 triệu đô la, giảm 61% so với cùng kỳ. Lũy kế 2 tháng đạt gần 60 triệu đô la, giảm 22%. Điểm đáng chú ý nhất trong cơ cấu sản phẩm 2 tháng đầu năm nay là sự bứt phá của nhóm tôm hùm. Tổng kim ngạch xuất khẩu tôm hùm các loại đạt 259 triệu đô la trong 2 tháng đầu năm nay, tăng 65% so với cùng kỳ năm 2025. Sự tăng mạnh của tôm hùm cũng giúp lý giải vì sao thị trường Trung Quốc tăng đột biến. Đây là thị trường tiêu thụ lớn đối với các sản phẩm tươi sống giá trị cao, đặc biệt trong giai đoạn trước và sau Tết Nguyên đán. Trong bối cảnh nhu cầu tại thị trường này phục hồi tốt, nhóm tôm hùm đang nổi lên như một động lực tăng trưởng mới, bổ sung cho vai trò truyền thống của tôm chân trắng. Diễn biến tại Mỹ đang là yếu tố gây áp lực lớn nhất đối với xuất khẩu tôm của Việt Nam. Yếu tố tác động đầu tiên là kết quả cuối cùng của kỳ rà soát hành chính lần thứ 19 đối với tôm nước ấm đông lạnh Việt Nam. Yếu tố thứ hai là chính sách thuế nhập khẩu bổ sung 10% mà Nhà Trắng công bố ngày 20 tháng 2 năm 2026 theo Điều 122, áp dụng trong thời hạn 150 ngày. Bên cạnh thuế quan, thị trường Mỹ còn đang siết chặt kiểm soát kỹ thuật đối với thủy sản nhập khẩu. Trong bối cảnh xuất khẩu sang Mỹ đã giảm trong tháng 2, các rào cản kỹ thuật này càng làm thị trường trở nên khó lường hơn. Ngoài ra, rủi ro logistics từ căng thẳng tại Trung Đông vẫn là yếu tố cần theo dõi. Những biến động trên các tuyến vận tải quốc tế có thể làm tăng chi phí giao hàng sang Trung Đông và một phần thị trường châu Âu, qua đó gây áp lực lên biên lợi nhuận của doanh nghiệp tôm trong các tháng tới. Dù tác động chưa thể hiện rõ ngay trên số liệu tháng 2, nhưng đây vẫn là biến số bất lợi đối với ngành hàng vốn chịu cạnh tranh giá cao. Bước sang tháng 3, khi hoạt động sản xuất và giao hàng trở lại bình thường sau kỳ nghỉ Tết, xuất khẩu tôm có thể phục hồi tốt hơn về nhịp giao dịch. Tuy nhiên, dư địa tăng mạnh sẽ không dễ bởi những biến số từ thị trường Mỹ. Trong bối cảnh đó, khả năng duy trì tăng trưởng của ngành tôm sẽ phụ thuộc nhiều vào việc tận dụng nhu cầu tại Trung Quốc, giữ ổn định thị phần tại EU, đồng thời phát huy lợi thế của nhóm sản phẩm giá trị gia tăng. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.